điện thoại, sợ sợ buổi sáng không có dậy nổi, không báo thức là không dậy nổi, cho em đi xin đổi. Em đâu biết mình nổ mập dữ vậy đâu ta, sao ai cũng bảo em mập vậy? Mập là hai má nó khỏe xuống, nhất là cái má này nhiệt vệ này. Em lúc nào cũng phải nắng nó lên á, sao nó lại bị khỏe hơn cái má này. Lúc này chụp hình nó cũng bị khỏe hơn á. Hát bài gì đây ta? Không, em nắng lên chứ em không dám béo. Chỉ có má em thì béo thôi. Má mà làm như cái gì bị xa lên. Dạ tính với tùy nha. Má hay nụ. Má em hay nụ má. Hay nụ má lắm. Không biết hôm nay má có lên coi không? Ê
gì, người ta mới 23, 24 tuổi làm sao mà ế được. 30 tuổi chưa thấy ế kìa. Hỏi có ai nào gần còn tính hả? Hỏi thì hỏi vậy thôi chứ không không muốn em quen xa. Bao lâu nay anh cứ mãi cô đơn bơ vơ, bao lâu rồi ai đâu hay. Ngày cứ thế trôi qua miên man, riêng em một mình nơi đây. Những phút giây trôi qua tầm thầy, chờ một ai đó đến bên anh, lặng nghe những tâm tư này. Là từ năm tháng, là anh đến bên em cho vơi đi ưu phiền ngày hôm qua. Nhẹ nhàng xóa đi bao mây đen vây quanh cuộc đời nơi em. Phút giây em mong đến tình yêu ấy, giờ đây là anh, người em mơ ước bao đêm. Sẽ luôn thật gần bên anh, sẽ luôn là vòng tay ấm êm, sẽ luôn là người yêu anh, cùng anh đi đến chân trời. Lắng nghe từng nhịp tim em, lắng nghe từng lời em muốn nói, vì anh luôn đẹp nhất. Vì anh luôn là tia nắng trong anh không xa rời. Lấy chồng gần rồi ít bữa nữa mà có đẻ má rồi, qua thăm cháu đi qua đi lại á. Còn xa quá nhớ con không biết sao. Ngày sau có anh luôn bên em, trên con đường ta chung bước. Chưa bao giờ anh nghĩ tới phút giây ta trao nhau tình yêu ấy. Giờ đây là anh, người em sẽ mãi không quên. Sẽ luôn thật gần bên anh, sẽ luôn là vòng tay ấm êm, sẽ luôn là người yêu anh, cùng ai nghĩ đến chân trời. Lắng
có biết điều gì thật đau. Trong cuộc sống muôn màu, đêm nơi cho anh nghe. Rằng nơi em đã từ lâu có cảm xúc lạ. Mỗi khi anh kề bên lại nghe nói cười, mình đã biết nhau từ lâu nên em chẳng nói ra hết những lời này. Giờ anh đi lặng im thấy anh cùng ai, dần khoan cách với em bao ngày. Em đâu ngờ hay lòng em đau nhói trong góc tối khi nhìn anh với cô ta trong nụ hôn đầu. Em ước rằng em thấy em khóc vì em cố chấp nên cố gắng theo tình yêu ấy. Nên hôm nay em định chấp nhận rời xa kỷ niệm. Em mong anh sẽ muốn vui. Sẽ muốn vui. Này chẳng phải để níu tay người, chỉ để giải thoát cho em một trái tim đầy cô đơn. Đường yêu anh không phải đường hai chiều, chỉ là đường thắng rất dài. Anh không thể quay lại. Mình đã biết nhau từ lâu nên em chẳng lặng im thấy anh cùng ai, dần khoanh cách với em bao ngày. Em đâu nào hay lòng em đau nhói trong góc tối khi nhìn anh với cô ta trao nụ hôn đầu. Em ước gì anh thấy em khóc vì em cố chấp nên cố gắng theo tình yêu ấy. Nên hôm nay em đến chấp nhận rời xa kỷ niệm. Em mong anh sẽ luôn vui. Anh sẽ luôn vui. Tưởng mọi người mua té hết rồi. Lòng em đau nhói trong góc tối khi nhìn anh vẫn cuộc ta trao nụ hôn đầu. Em ước rằng anh thấy em khóc vì em cố chấp nên cố gắng theo tình yêu ấy. Nên hôm nay anh đến chấp nhận rời xa kỷ niệm. Em mong anh sẽ còn chị ai đời không ạ? À, bạn lên trang group của Pop TV á, bạn hỏi còn chứ bao giờ cũng kỹ á. Cố gắng theo tình yêu ấy nên hôm nay anh đang chấp nhận rời xa kỷ niệm. Em mong anh sẽ mở cho nghe. Đánh đánh xong môi bị trầm rồi, màu trầm quá. Đây này em đánh màu này. Cho nên
Nu hả? Đúng rồi, Trần Bé. Em không biết hát thôi, em mở cho anh nghe nha. Cứ ngỡ là mơ của ai. Hải Băng đúng không? Hải Băng với lại Tiến Dũng hả? Tiến Dũng The Man đó hả ta? Hai người này chia tay lâu lâu rồi đúng không? Tại em chưa nghe bao giờ, để em nghe người ta hát thử xem nào. Nghe nếu mà hát được là quốc luôn. Này phải nghe mấy lần. Tiếng cười nói con đường vẫn chưa thưa người. Nỗi buồn em còn ngổn ngang trong lòng. Khi anh đi trong em còn ngỡ như cơn mưa. Rồi cố đánh thức mà mọi thứ không thay đổi. Em bơ vơ thay lạc lõng nơi đông người. Bài nhẹ nhàng nhưng mà nó cũng có tiết tấu chứ bọn. Ok, em sẽ học bài này để em hát cho Bảo nghe. Nhưng mà không biết lần sau có vào để nghe không. Hải Băng có mấy bài cao ghê. Anh có biết bài Hạt Giấy không? À, cuối tuần anh mới online hả? Vậy thì cuối tuần sau em off rồi. Em thay bài Hạt Giấy. Giấy bằng bài này nha. Quên em trong từng cơn đau. Ok, một tiếng này chị hát la la nha. Hát bài Hạt Giấy. Bù vào cái bài đó nha. Hãy
đến một ngàn hạt giây, để đến tình yêu đông đầy, để em mơ nhận được một điều dấu ước mơ chỉ một mơ ước thôi nhỏ nhoi, rằng anh sẽ đến lúc sớm mai bình minh. Ngày mai nếu thức dậy và em thấy anh bên cạnh, thì em sẽ nắm lấy cánh tay mà không buông. Em sẽ vòng tay anh và ôm lấy anh dịu dàng, kể từ đây không cho anh ngày nào xa em. Ngày mai nếu lúc thức dậy và em thấy anh tươi cười, thì em sẽ chẳng muốn ước mơ gì hơn nữa. Em sẽ dành điều và ôm lấy anh dịu dàng, để từ nay không cho anh ngày nào xa em. Ngày mai nhớ lúc thức dậy và em thấy anh tươi cười, thì em sẽ chẳng muốn ước mơ gì hơn nữa. Em sẽ dành điều lười, hôm qua quá lười. Anh đổi qua lát hả? Lát mấy cây hả? À, chưa nãy anh on mấy bạn hả? Bị gì hả? Anh bị lát hả hay sao? Cảm ơn anh Đạt, quên em trong từng cơn đau đúng không? Nhiều bệnh lắm. Rồi anh on lát từ tối hôm qua đến bây giờ luôn hả? Teo hả? Bình tương tư anh nào? Tương tư anh Bảo. Chết rồi, không vô được tông rồi. À, anh ngủ thì để đó. Ơ, anh ngủ một mình à? Ôi trời ơi, tông nam hèn gì vô hoài không được. Ủa tông nữ đâu? Đây hèn gì vô không được. Gặp lần nào đâu mà tương tư thì bây giờ. Ơ sao tắt điện thế? Tắt điện tối thui rồi anh ba. Ý em bảo là anh ngủ một mình hả? Ôi lại tông nam. Ôi sao tông nữ đâu nhở? Ơ à, đây trời ơi. Vào lại nha. Ok 1, 2, 3 vào lại nha. Gặp trên show là được rồi, gặp ở đâu nữa?
anh nhé, chắc em phải ra đi. Bởi vì em biết trái tim anh đã đổi thay, chẳng còn yêu anh, chẳng muốn anh bên cạnh em như lúc đầu. Một người mới thay em mang đến cho anh bao vui. Anh ngủ ca đâu rồi? Mình thôi thôi, em khóc cho người em là cơn đau ấy đã giúp em mạnh mẽ hơn. Để rồi em biết thế giới em không còn anh, em vẫn cười và tập sống không anh, em bước đi trên đường mai sau. Chắc quá thích khuya quá. Rồi em sẽ nhớ anh lắm, anh có lòng em nhớ vẫn nhớ anh mãi, đôi môi thơ nào lâu trong nỗi buồn em về nay trong từng cơn đau. Anh bằng 1 2 3 cộng là ai? Ai trong anh bắt chúng ta rồi cũng sẽ xa nhau. Có thể biết ra sao mà tương tư trời tính hồng vàng. À, ủa anh ca ca hả? Anh ca, hai ông, một ông ngủ ca, một ông ca ca hả? Nhưng đừng đau và khóc cho ai. Đây là lần đầu cũng như lần cuối em khóc cho người em yêu thương nhất. Cảm ơn em đã cho em một thế giới thật hạnh. Nhưng bị nứt rồi, muốn đen hả? Là lần sau thôi, em khóc cho người em yêu. Và cơn đau ấy đã giúp em mạnh mẽ hơn. Để rồi em biết thế giới anh không còn anh, em vẫn cười và tập sống không anh, em bước đi trên đường mai sau. Rồi em sẽ nhớ anh lắm, anh có đến không hỡi người, nằm ôm ký ức quá khứ, em khóc trong chiều mưa rơi. Thật lâu em nhớ thật nhớ anh mãi, đôi môi thơ nào dấu bao nỗi buồn em về nay trong từng cơn đau. Anh bảo hả? Facebook của em bị mất rồi, em xài Facebook mới khác rồi, nhưng mà em chỉ đăng lịch thôi chứ em không ít xài Facebook này lắm. Với lại em cũng không xài Facebook nữa. Thật lòng em nhớ thật nhớ anh mãi, ta nói thơ nào dấu bao nỗi buồn em gửi anh trong từng cơn đau. Lâu rồi, mất mấy tuần rồi á, nhưng mà em cũng không lấy lại luôn, em để đó luôn. Em ơi hả? Bài em ơi là bài gì vậy? Để em mở xem có biết hát không nha. Em ơi có biết điều gì thật? À em biết hát bài này. Ok em hát cho anh Đạt nghe. Thêm bài từng là tất cả được không? Ok. Facebook. Facebook mới này. Anh ơi mình đã yêu nhau được mấy tháng rồi. Anh ơi mình đã trải qua bao nhiêu sóng gió trên đời. Có mấy đêm em thức khuya được những lá thư trao đến anh. Anh ơi mình đã xa nhau hơn cả tuần rồi. Đây là Valentine đầu tiên em
bây giờ em không ít hình nữa, cho nên mọi người muốn coi hình mọi người qua Facebook cũ. Anh ơi một ngày anh nói yêu em bao nhiêu lần, anh ơi một phần giọt nhắm bao nhiêu là vừa. Có lúc ta giận hờn vô vơ, anh chẳng nói còn em lặng im. Anh ơi mình đã hiểu nhau đến bao nhiêu rồi. Đây là Valentine đầu tiên anh và em có nhau yêu nhau. Sao anh không ở đây bên em lúc này? Đây Sài Gòn nhớ anh, đây mình em lái xe vòng vòng, đây hoàn hôn ghé thăm nơi góc phố riêng đôi ta. Em mong sớm ngày trôi qua. Mọi người là ai mới kết bạn Facebook với em vậy? Anh ơi, dù mai sau, dù có gió mưa che nghiêng vào đâu, anh ơi anh nhớ nắm tay em qua thường đau. Anh ơi lần này yêu anh, chỉ có hà mê mới hiểu lòng em. Anh ơi đừng hoài nghi vì trái tim em ngu si, em mong luôn có đôi người. Đoán đi hả? Đâu có mơ anh bắt đầu hôm qua anh bắt mua tè đúng không? Hôm qua em mới hát đi rồi mới thương, anh bắt nghe. Anh bắt vừa vào là em hát bài đi rồi mới thương luôn. Vừa ngắm vừa trò chuyện luôn. Đúng rồi, trên Facebook em ít vào lắm. Em chỉ vào khi đăng hình, đăng lịch show thôi à. Đâu rồi, xem Facebook. Ố, sao nó không hiện lên nhỉ? Đoán đi hả? Sao mà đoán được chứ? Đi rồi mới thương. Sao nóng vậy? Em Zalo á. Ok. Facebook.
Idol show 3 năm trời rồi chưa đủ tiền mua cái máy tính mới. Máy em bị vậy á, bị cúp nguồn á. Hello, chào Quân Tuấn. Em có con nào đố không? Nó đốt bầm hết cái chân này em. Vì hai giờ sáng ở ngã tư Hồ Đường, tao còn hơi cận. Cho bé bài từng là tất cả nha chị, ok. Bé bao nhiêu tuổi rồi? Hôm qua mình chơi Liên Quân, mình gặp một bé bao nhiêu tuổi nhờ? Bảo mình bạn bao nhiêu tuổi rồi? Mình 17 tuổi. À đúng rồi, mình 17 tuổi. Xong em mới bảo là mình mới 16 tuổi thôi. Thế là ok, mình sẽ bảo vệ của cho bạn. Với tình cảm khó nhạt nhòa, nhưng lời yêu thương trong kỷ niệm để cay đắng. À, hát xong bài đi rồi mới thương à? Cúp nguồn em vẫn ngồi hát. Hát xong bài đi rồi. Ủa? À không có nhạc, quên. À chào Nam, hello Nam. Dạo này vào show iPlay nha. Hát hết bài này được không anh Bắc? Mê chị rồi á. Ơ, thế bây giờ mê ai rồi? Mình đừng ngồi với thứ tình cảm khó nhập nhằn. Tìm lời yêu thương trong kỷ niệm đẹp cây đắng. Gì cũng trải qua vậy hẳn hôm nay. Vì phút thanh lặng nghiệt ngã. Anh đợi đêm người khác, em nhìn chẳng biết làm gì cả. Chỉ là hình ảnh mà đâu còn hơn cảm giác nhau cứ vào tim. Chẳng anh chẳng là gì của em. Tình yêu lâu nay là phụ phép. Những thứ em luôn vì anh cho. Bây giờ nhìn lại, thay vào đó là so sánh phải trái. Khiến mọi thứ càng tệ hại. Để anh đi. Không phải là vì em hứng rắn. Chỉ là không muốn giữ lại một người luôn nói yêu thương nhưng không biết cố gắng. Ủa? Hình như bây giờ không có tâm trạng để hát bài này thì phải. Thôi bài khác đi bé ơi. Bài này cứ mỗi lần không có tâm trạng là không thể hát được. Bài này phải buồn hát mới được. Chào anh Kaka. Anh Kaka đúng không? Mẹ em, mẹ không biết nữa. Hồi nãy em có nhắn tin cho mẹ. Em có nhắn tin cho mẹ mà chắc mẹ đọc, mà chưa đọc á. Với lại mẹ cứ nghĩ là em show 6 giờ. Chứ không nghĩ là em đổ xô. Hello trụ trì Tony nha. Bé nào hả Nam? Bé nào mà bỏ luôn Ngọc vậy hả? Bỏ luôn chị vậy? Thấy em giỏi ghê không? Cái gì cũng biết. Cái gì mà bằng 1, 2, 3 cộng. 1, 2, 3 cộng là như thế nào? Biết chứ, bài chung tình hả? Ok. Tiếng này chị hát bài chung tình. Sao em có sở thích giống Môn Sơn mà nhỉ? Em đánh skill chuẩn không? Chị có chuẩn. Em không biết đâu, các em không biết đâu. Bây giờ em mới có show của chị mà. Chúng ta vẫn là người thương của nhau. Nhưng không đậm sâu, không ngưng cần như chàng. Chân đi rồi mà lòng em vẫn thương. Bao lâu rồi anh đã không ở bên em. Cứ thấy gái đẹp là em biết rồi.
anh yêu cho dù đang dưới say. Em muốn nhìn thấy anh yêu thương dài sợ anh. Em không anh mang khi em muốn làm như thế đâu. Nhưng khi mà đâu em tin rằng em sẽ quên. Đâu chỉ cần em muốn ra đi thì không ai có thể giữ em lại. Vậy mà em cứ ngây thơ thì muốn ở bên anh hoài. Không muốn đi, nước mắt rơi nhiều hơn là khi em thấy đau lòng. Hết yêu thương nhưng em chưa hết hy vọng. Ngày ngày em thấy yêu thương trôi vơi nhưng em không thấy thân lòng. Đừng để em cứ cho đi như thế. Hãy đi rồi anh mới biết giữ nhau thêm bao lâu dường như không quan trọng. Nếu như yêu thương đã không thật lòng. Anh bắt thả anh ngồi giả bộ im luôn đi. Tự nhiên nói câu làm nghi ngờ. Ok anh bảo ơi, cuối tuần sau em không có show, em chỉ show trong tuần thôi à. Anh coi được buổi tối không? Em muốn nhìn thấy anh yêu cho dù đang dần say. Em muốn nhìn thấy anh yêu thương dần sợ anh. Em không mạnh mẽ khi em muốn làm như thế đâu. Nhưng xa rời nhau mấy ai không đau lòng. Đây mới là anh ca thật nè, anh ca nãy là fake đúng không? Một tình em muốn ra đi thì không ai có thể giữ em lại. Vậy mà em cứ ngây thơ khi muốn ở bên anh hoài. Không muốn đi, nước mắt rơi nhiều hơn là khi em thấy đau. Yêu thương nhưng em chưa hết hy vọng. Ngày ngày em thấy yêu thương trong mây nhưng em không thấy thân lòng. Đừng để em cứ cho đi như thế. Hãy đi rồi anh mới thương. Giữ nhau thêm bao lâu dường như không quan trọng. Nếu như yêu thương đã không thật lòng. Khuya là mấy giờ? Em định xong 10 giờ. Số lúc 10 giờ. Anh hoài không muốn đi, nước mắt rơi nhiều hơn là khi em thấy đau lòng. Hết yêu thương nhưng em chưa hết hy vọng. Ngày ngày em thấy yêu thương trong mây nhưng em không thấy thân lòng. Đừng để thì ta nói 10 giờ cái 11 giờ 12 giờ mới về. Em không show sau show muộn được tại vì sáng hôm sau còn phải đi làm, còn phải show nữa. Mệt lắm. Làm nhiều rồi bệnh ra rồi tốn tiền chứ được cái gì. Bài gì đây? Hồi nãy bé La La bảo bài gì nhỉ? Trung tình. Ok. Hết bài này là hết show. Mọi người ở lại chơi nha. Thank you.
cho anh nghe nỗi buồn của em ngày tháng trước. Là đứa con gái ốm nhất có 40 kg rồi, phải ai nuôi cũng được. Sáng dậy trễ ra chưa ăn cơm, buổi chiều làm gì thì không biết. Tối thì ra đường chở trai đi chơi, nhưng ngày ông trời làm mưa miết. Em nằm ở nhà còn than vãn á, đồ cuối cùng em gặp anh. Nước da ngâm đen mặt thì đầy mụn, nhưng sau chiếc thời thì đâu kém. Nghe em bảo mà tâm hồn á, mới đúng là chuyện yêu. Nè em cắm đầu cắm cổ hơn thôi, dù biết bạn bè nó ham đủ kiểu. Vậy mày xấu, vậy mày lùn, nhìn cái tướng như con heo. Sao mày nói tay giống Sơn Tùng mà mày rất nhiều thằng theo. Bắt đầu nổi điên rồi phải không, giữa trò đầu đó nữa phải không. Nhưng mà sự thật nó là như vậy, em đâu chơi trò vô không. Nhưng mà cửa ngỡ là em yêu anh, em đâu lo miệng đời. Chỉ là đôi khi làm biến nhắn tin nên em giả bộ mất công chuyện thôi. Để anh chờ đợi, để anh hỏi thăm đâu giờ em thích vậy. Nhưng mà cho em hỏi này, khi mà mình tiếp tục cãi nhau đấy. Yêu là ghen, yêu là mong, yêu là chờ, yêu là nhớ, yêu là giả lờ hết mấy nhỏ khi không ăn bạc tài anh biết chứ. Yêu là mòn mỏi đời chờ, đơn giản chỉ là dùng tin nhắn. Yêu là chỉ hôn nhẹ mình môi thôi, đặc biệt không chơi trò khắn. Yêu là ghen, yêu là mong, yêu là chờ, yêu là nhớ, yêu là giả lờ hết mấy nhỏ khi không ăn bạc tài anh biết chứ. Yêu là mòn mỏi đời chờ, đơn giản chỉ là dùng tin nhắn. Yêu là chỉ hôn nhẹ mình môi thôi, đặc biệt không chơi trò cắn nha. Học hành siêng năng, cuối cùng em cũng thất nghiệp. Cũng bởi vì yêu anh điều kiện để mà em đủ điểm tốt nghiệp. Em đáng đủ kịp với mấy nhỏ kia là đi tay ga đồ. Nhưng mà mỗi lần đến trước nhà anh bị chó nó dí đặt xe hỏng nổ. Anh bảo gì em cũng nghe, anh nói gì em cũng làm hết. Dù có nhảy vô là xe lửa bỏng như nguyện vì em anh cũng chết. Nhưng mà bảo em một điều đơn giản thôi. Là đừng bao giờ bàn chuyện cưới nhau vì tiền đám cưới hỏng có. Thố tiếng anh hay hài và ít quan tâm. Những lúc như thế chỉ muốn thời gian nó trôi thật chậm. Để được bên anh, để được nói láo khi anh không tha thứ. Để được ôm anh khi mùa đông về, lần này anh biết chứ. Nếu như cố gắng không cãi nhau vì mặt anh xấu lắm, phải chuyến xe tình yêu đến nơi nào không tối tăm. Đến nơi mà anh tự vào vai em, trong trống vai ở đó. Và đến nơi trong bài hát với nhà gọi những đứa nhỏ. Yêu là ghen, yêu là mong, yêu là chờ, yêu là nhớ, yêu là giả lờ hết mấy nhỏ khi không ăn bạc ta anh biết chứ. Yêu là mòn mỏi đời chờ, yêu giải trí là dùng tin nhắn. Yêu là hôn nhẹ và môi thôi, đặc biệt không chơi trò cắn. Yêu là ghen, yêu là mong, yêu là chờ, yêu là nhớ, yêu là giả lờ hết mấy nhỏ khi không ăn bạc ta anh biết chứ. Yêu là mòn mỏi đời chờ, yêu giải trí là dùng tin nhắn. Yêu là chỉ hôn nhẹ và môi thôi, đặc biệt không chơi trò cắn thôi nha. Hết giờ. Ủa, vẫn còn à? Còn 4 nữa. Em 40 kg. Hồi bữa em bị tụt, em bị bệnh là em tụt xuống 2 kg. Xong rồi em lại tăng lên nữa rồi. Sướng không? Cảm ơn La La nha. Còn tận 3 phút thì mình làm cái gì đây? Để xem. Hát bài ngày anh nhớ em. Trời, cái bài này nó gắn bó với em từ lúc em mới làm thót. Thót là em chỉ biết bài này. Hát miết. Hát mưa trời, hát mờ. Em ít khi em thuộc bài rap nào lắm, chỉ có bài này là em thuộc thôi. Vũ trụ này biết bao nhiêu thứ để tìm vui. Em gặp anh là điều duy nhất làm em cảm thấy là niềm vui. Em là một con nhỏ có cả thế giới đi yêu anh. Anh không tin thì cứ ôm em để biết tình cảm bao nhiêu xem. Em không yêu bằng lời nói, em yêu bằng thời gian. Vì chỉ thời gian cho ta biết được đâu mới là hạnh phúc thời ban. Em nhớ anh nhiều lắm, em muốn về với anh. Nơi Sài Gòn này quá chật chội, nó làm cuộc sống anh lắm em. Những lời nói vô vàn tình cảm, anh đừng nghĩ em khắc cớ. Em có thể đánh trộm trái tim bằng nhiều sắc nhớ. Em ghét ông trời cho anh và em gặp gỡ. Rồi nó lắc hai ta xa nhau, em như loài cá lên trời tập thở. Thế giới này thật to, nhưng em chỉ yêu một phần nhỏ. Phần còn lại để chăm sóc anh và lo cho anh như thế đó. Thế giới này thật to, nhưng em chỉ cần anh hiểu rõ. Lãng mạn và yêu em, qua một ngày sẽ hiểu nó. Mặc
kệ con đường này đi nhiều chướng ngại. Em sẽ cố dặn anh thấy nếu là anh có vướng lại. Hôm nay trời mới to hơn mọi ngày, vì như thế là em nghĩ đến anh trong mọi giây. Trong cơn mưa hôm nay sao lại có nắng, giống như trong lòng em cũng mang nhiều trống quá. Chắc là do tim em đang cần một ai đó, có phải là anh, một bàn tay hay bờ vai nhỏ. Suy nghĩ trong anh có chăng em hiểu rõ, lãng mạn và yêu anh, mong anh một ngày sẽ hiểu nó. Với con thuyền là anh một ngày sẽ ra khơi, em là bến có lợi thật to, liệu anh có trả lời. Dòng đời là sóng biến giữa anh đã rơi, chỉ cần anh nói là về. Ok em sẽ đợi, đợi nơi mà anh đã từng, để em được nhìn thấy anh, đợi nơi mà anh quay lưng, để em vẫn còn nhớ anh. Đợi nơi mà anh bước đi không ngần ngại, đợi nơi mà anh vì em á. Mọi người một buổi cuối tuần thật là vui vẻ nha. Ở lại chơi với idol sau ấy.